Soja và ông bố chồng sửa vườn rau, nhưng cả hai đều không dành việc này, đành tạm dừng để nghỉ. Họ đi vào sân, ông bố chồng thấy rác vương khắp nơi, bừa bộn như chuồng heo. Ông bố chồng nổi giận, ông bắt đầu mắng Soja, hỏi sao không dọn sân. Soja giải thích, sáng nay sân đã dọn xong, ông cũng đi qua lại mấy lần, còn khen là sạch sẽ. Hơn nữa cả hai đang sửa vườn, làm gì có thời gian bày bừa. Ông bố chồng nói, không phải cô thì ai. Soja bảo đợi chút, rồi vào phòng gọi ba mẹ chồng. Cô hỏi bà, có phải bà ném đồ ra sân không? Bà mẹ chồng phủ nhận, nói mình đang trông song sinh. Bà đổ lỗi cho Soja, nói sáng dọn không kỹ, giờ lại vu oan bà còn thúc cô bắt dọn lại sân ngay. Lần này ông bố chồng công bằng, ông nói với bà, sáng sân vẫn rất sạch, chắc chắn bà ném ra. Bà mẹ chồng không cãi tiếp, vẫn bắt Soja dọn. Soja uất ức bật khóc, cô nói bà quá bắt nạt, việc mỗi ngày làm không xuể. Bà mẹ chồng không giúp, còn cố tình phá hoại, cờ không thể ở đây nữa, cô muốn dẫn song sinh đi. Nói xong vào phòng bế con, bà mẹ chồng cũng theo sau. Bà nói cô cứ đi, bờ không cản, nhưng phải để lại song sinh. Soja nói sẽ dẫn song sinh đi, khiến bà mẹ chồng sau này không gặp cháu. Rồi cô nói thêm, không cho đi cũng được, sau này trong nhà phải nghe cô, và bà mẹ chồng phải phụ giúp việc nhà. Bà mẹ chồng thấy cô bế con định đi, liền đổi giọng dỗ dành. Ông bố chồng cũng tới, ông thấy Soja bế bé gái, liền bảo cô cứ bế con gái đi. Lúc này bà mẹ chồng mới thấy bé trai đang trong tay mình, bà lập tức đánh Soja. Bà mẹ chồng trở mặt rất nhanh, vừa rồi còn van xin cô ở lại, khi thấy cô bế con gái, liền ra tay ngay. Soja biết mình đang bế bé gái, trong tay cũng không còn lợi thế. Cô lấy chăn ra, nằm phòng khách pha sữa cho con. Bà mẹ chồng cũng đặt bé trai xuống, rồi lại kiếm chuyện, bắt Soja dậy dọn sân. Soja nói đồ do bà ném, thì bà phải dọn. Bà mẹ chồng nói dù bà ném, cũng phải để cô dọn. Ông bố chồng cũng bắt cô dọn. Soja không muốn làm, bà mẹ chồng lại đánh cô. Ông bố chồng thấy vậy, nhưng không ngăn cản. Chẳng biết Soja trước kia kiêu ngạo, có từng nghĩ sẽ sống thế này. Lần này Soja thật sự bị oan, là bà mẹ chồng cố tình gây chuyện, nhưng cũng là do cô tự chuốc. Trước kia cô từng hại vợ cả, giờ coi như trả đủ, để cô nếm mùi bị vu oan. Sân đã loạn như chuồng heo, mọi thứ đều do bà mẹ chồng ném. Bờ cố tình làm khó Soja, vì vợ cả không có nhà, phải kiếm người khác để bắt nạt, cho đỡ chán. Bà mẹ chồng dựa vào ông bố chồng mới dám lấn lướt Soja. Trước kia hai người thân thiết, nhưng giờ thì khác, chỉ vì việc dọn nhà mà quay ra đấu đá. Bà mẹ chồng không ngờ Soja chẳng coi bà ra gì, cô còn dám đánh nhau trước mặt ông bố chồng. Dù thế nào, Soja vẫn không chịu dọn, chỉ có thể nói cả hai đều lười và ích kỷ. Bà mẹ chồng tuổi đã lớn, nhưng không lo cho sau này. Hai con dâu đều bị bà làm mất lòng. Đến lúc về già, người chịu khổ chỉ là bà. Ông bố chồng giờ cũng yếu rồi, bà mẹ chồng không còn nghe lời ông. Ông vừa kéo bà đi, bà lại quay về đánh Soja. Ông bố chồng quát dừng lại, còn muốn đánh tới bao giờ? Nếu đánh cô bị thương, sân sẽ không ai dọn. Lúc này bà mới dừng. Ông bố chồng bảo bà vào trông song sinh, để Soja dọn sân. Soja vừa dọn, ông bố chồng đứng nhìn. Ông nói ông biết rõ, đồ là do bà cố ý ném, chỉ để ép cô làm nhiều hơn. Giờ mọi người cũng thấy rồi, người kiếm tiền đã đi, sức khỏe ông lại yếu, không thể ra ngoài đi làm. Sau này chi tiêu phải nhờ cô, nhưng nếu không, cả nhà sẽ đói. Đến lúc này mới hiểu vì sao họ làm khó Soja, chỉ để ép cô ra ngoài kiếm tiền, giống hệt cách họ đuổi vợ cả, bắt cô đi lại con đường cũ, để con dâu nuôi họ. Thực ra cả ba đều xấu xa, ai cũng tính toán nhau, dù ai bị hại cũng không đáng thương. Mấy ngày rồi, người quay phim không tới thăm vợ cả. Hôm nay, anh mang dầu ăn tới cho cô. Si trông như mất hồn, ngồi thẫn thờ trên đất. Người quay phim không để ý cô ta, bắt đầu đi quanh xem xét, tìm xem Abu ở đâu. Nhưng đi một vòng, vẫn không thấy Abu. Anh nghe vợ cả kể lại, hóa ra Abu biết Si đã hết tiền, nên muốn ly hôn. Nhưng Si không đồng ý,
Thế là Abu lặng lẽ bỏ đi. Si biết chuyện này là vì mình nên Abu mới rời đi. Cảm xúc của cô ta bắt đầu rối loạn. Si trở nên ít nói, thường ngồi ngẩn người. Nhìn là biết cô rất coi trọng tình cảm với Abu. Nếu không thì đã không bỏ ra 50 triệu để cứu Abu. Nhưng Abu quá đáng, chỉ biết ăn không làm. Ai cho cuộc sống tốt là theo người đó. Giờ Si đã hết tiền, Abu lại không biết đi đâu kiếm sống. Anh ta cũng không về thăm ông bố chồng. Chẳng biết có phải lại đi tìm người đàn bà giàu khác nuôi. Abu đúng là quá tự tin. Với cái kiểu lười biếng đó, cờ người theo đã là may. Vậy mà còn suốt ngày gây chuyện. Si lại thúc giục vợ cả cùng cô đi tìm Abu. Vợ cả nói thẳng, nhớ thì tự đi tìm đi, cô sẽ không tìm anh ta. Si nói Abu là chồng họ, giờ anh ta bỏ đi thì nên đi tìm, xem anh ta sống thế nào. Vợ cả nói Si còn trẻ, gặp người như Abu, nửa năm không tin tức, cũng không cần lo. Anh ta không chết đói đâu, nhưng cũng không có tiền, vì kiếm bao nhiêu xài hết bấy nhiêu. Vợ cả nói tiếp, không cần đi tìm Abu, tối đa 1 tháng sẽ quay về, rồi hỏi cô có tiền không. Nếu còn tiền, anh ta sẽ ở lại một thời gian, hết tiền lại biến mất. Cô quen rồi, Abu vốn là vậy. Vợ cả khuyên Si còn trẻ, lại không có con, nên ly hôn với Abu đi, tìm người đàn ông có chí tiến thủ, còn hơn bám lấy Abu lười biếng. Sơ Y nghe vậy liền nổi giận. Cô nói Abu không xấu vậy, cho rằng vợ cả cố tình bôi xấu, muốn ép cô ly hôn, rồi chiếm lấy Abu. Si đã bị Abu mê hoặc, càng lún càng sâu. Si đi đâu cũng bám theo vợ cả. Vẫn mong cô cùng đi tìm Abu. Cô lo Abu ra ngoài sẽ làm chuyện bậy bạ. Vợ cả nói thẳng, Abu có tiền không? Dù có làm bậy, cũng không ai ngu mà theo. Vợ cả nói tiếp, ngày xưa cô bị mê bởi lời ngon tiếng ngọt của Abu, nên mới lấy anh ta. Giờ Abu thấy cô hết tiền, lại bỏ đi. Liệu có đi tìm người giàu khác để làm vợ hay không? Vợ cả hỏi, Abu có đáng vậy không? Nếu anh ta tốt như cô nói, sao cô phải đòi ly hôn? Abu là kẻ thấy lợi quên nghĩa, ai đáp ứng được thì anh ta theo. Trước kia anh ta ở với Soja là vì lúc đó cô mang thai con gái cả. Giờ Soja sinh đẻ xong, anh ta cũng bỏ mặc. Giờ ở với cô là vì tiền. Nghĩ lại lúc cô còn tiền, anh ta đối xử thế nào? Luôn chiều chuộng và còn bắt cô hầu hạ, bảo cô dọn dẹp cho 2 người. Từ khi biết cô hết tiền, lại không phải con gái chủ nhà, thì anh ta đổi thái độ, quay sang lấy lòng cô. Vì cô đóng tiền thuê, anh ta nịnh để được ở lại. Si nói mình không tin, Abu không xấu vậy, cô sẽ chờ hỏi Abu. Vợ cả bắt đầu đuổi Sơ Y, nói đã nói hết rồi, không tin thì chịu, bảo cô rời khỏi đây. Thấy cô trẻ nên thương, vợ cả không muốn dùng vũ lực. Si nói mình hết tiền, bị đuổi thì sống sao? Vợ cả nói, cô không quản được, lo Abu làm bậy thì đi tìm được thì đừng quay lại, vì cô cũng sẽ rời đi, chuyển đến nơi khác, để họ không tìm thấy, tránh bị quấy rầy. Si nghe vậy liền hỏi, cô sẽ chuyển đi đâu? Vợ cả nói không liên quan, còn dặn cô, muốn sống tốt sau này thì tìm Abu, rồi ly hôn cho xong. Si nói nhất quyết không ly hôn, vì Abu còn nợ tiền, anh chờ Abu trả. Vợ cả nói chờ thì được, nhưng không được chờ ở đây, nói rồi đuổi Si đi. Si không chịu đi, vợ cả kéo cô ra ngoài, nhờ người quay phim giúp. Cuối cùng Si bị đuổi đi, vợ cả cuối cùng tỉnh ngộ. Nhà chỉ còn cô và các con. Việc nói sẽ rời đi, không biết thật hay giả, chỉ mong cô rời đi, để Abu họ không tìm thấy. Nghiệp của Soja đã tới, bà mẹ chồng cũng bắt đầu lật bài. Bà ép Soja ra ngoài làm thuê kiếm tiền, nếu không đi làm thì không được ở đây. Soja nằm mơ cũng không ngờ cô lại đi đúng con đường của vợ cả. Soja từng nghĩ sinh được song sinh thì muốn gì cũng được, nhưng ông bố chồng và bà mẹ chồng chỉ thích trẻ con, đối với cô thì không đổi chút nào. Soja rất ít khi đi làm thuê, cô cũng không biết đi đâu kiếm tiền. Nhớ lần trước đi dọn nhà, cô làm hỏng sàn nhà người ta, chủ nhà không trả công, còn suýt bắt cô bồi thường. Soja sợ quá phải bỏ chạy. Cơ bài học làm thuê trước đó, dù bà mẹ chồng ép thế nào, Soja vẫn không chịu đi tìm việc. Cô còn nói mình
không biết tìm ở đâu. Riêng chuyện hôm nay, bà mẹ chồng đã tính sẵn cho cô. Bà chỉ sang nhà hàng xóm chăn cừu, nói họ đang thu gom rơm rạ, chắc chắn cần người giúp. Bắt Xô Ra qua hỏi thử. Xô Ra đành mặt dày sang đó. Gặp hàng xóm liền hỏi, có phải đang gom rơm không? Bà mẹ chồng nói cần thuê người, nên bảo cô qua hỏi. Hàng xóm thấy là Xô Ra, liền bảo cô theo mình, dẫn tới chỗ rơm đã gom sẵn, rồi nói với cô, anh biết cô muốn làm thuê, đã tới thì không tiện đuổi, nhưng tiền công rất ít, nếu đồng ý thì chở rơm ra xa, đổ vào đống cỏ bên kia. Xô Ra nói mình đồng ý, rồi bắt đầu gom rơm, chở tới chỗ hàng xóm nói. Hàng xóm thấy vậy, biết ngay Xô Ra chưa từng làm việc này, nên bảo cô dùng xe cút kít chở rơm, như vậy sẽ nhanh hơn nhiều. Xô Ra đẩy xe chở rơm, dọc đường bao tải rơi mấy lần, cô đi được chút lại phải dừng. Xô Ra đúng là vụng về, cuối cùng cũng chở xong rơm, cớ đi tìm hàng xóm xin tiền công, nhưng họ nói còn sớm, bảo Xô Ra làm thêm một lúc, tiếp tục cắt rơm ngoài ruộng, rồi đưa dụng cụ cho cô, bảo người nhà về nghỉ. Xô Ra cầm dụng cụ cắt rơm, giống như cắt lúa, trước mặt còn cả đống lớn, không biết tới bao giờ mới xong. Tiền công hôm nay đúng là khó kiếm. Xô Ra bị ép ra ngoài làm thuê. Bà mẹ chồng ở nhà trông song sinh. Một lúc sau, ông bố chồng thức dậy, không thấy Xô Ra, liền hỏi bà mẹ chồng, Xô Ra đi đâu rồi, sao không thấy nó? Bà mẹ chồng nói, đã bảo cô đi làm, giúp hàng xóm kiếm tiền, không thể để cô rảnh rỗi, phải để cô học kiếm tiền. Ông bố chồng lo lắng, nhà cửa ai dọn đây? Ông nhìn sân bừa bộn, tới giờ vẫn chưa dọn. Bà mẹ chồng bảo ông đừng lo, đợi Xô Ra về sẽ dọn hết. Ông bố chồng nhắc, làm vậy dễ ép cô quá, sợ cô bỏ nhà đi. Bà mẹ chồng nói Xô Ra không đi đâu, vì cô là mẹ, con cái là tất cả. Vợ cả cũng vậy, Xô Ra cũng vậy. Trước kia, tôi làm vậy với vợ cả, cô ấy vẫn ở lại, chăm sóc cả nhà. Nếu ông không cho vợ cả bế con đi, thì cô ấy vẫn phục vụ chúng ta. Bà mẹ chồng nói tiếp, tôi hiểu rõ Xô Ra, chỉ cần không cho cô mang con đi làm, cô sẽ không rời khỏi đây. Bà mẹ chồng quá tàn nhẫn, tương lai Xô Ra thật đáng sợ. Ông bố chồng lo cô về sẽ buồn, nên bảo bà mẹ chồng giúp việc nhà. Dù muốn cô kiếm tiền, cũng phải từ từ, đừng ép quá. Bà mẹ chồng đáp, bà sẽ đi dọn. Nói rồi bế song sinh ra phòng khách, đặt xuống đất, rồi vào phòng ngủ, lấy quần áo bẩn của mình, lại sang phòng Xô Ra, thu quần áo bẩn của song sinh, rồi mang hết ra sân. Ông bố chồng hỏi sao để dưới đất. Bà mẹ chồng nói, đợi Xô Ra về giặt. Ông bố chồng sững sờ, không ngờ bà tàn nhẫn vậy, còn hỏi bà, làm vậy có quá đáng không? Trong lúc đó, Xô Ra vẫn đang làm thuê, không biết chuyện ở nhà, vẫn cố làm cho xong. Hàng xóm cũng thấy thương, thấy cô làm cả buổi sáng, bảo cô nghỉ đi. Xô Ra nói chưa xong, muốn dọn hết rồi mới nghỉ. Hàng xóm lắc đầu, nói cô không hợp việc này, trả tiền công buổi sáng, bảo cô về nhà, chiều không cần tới. Xô Ra cầm tiền về nhà, vừa tới sân, thấy ông bố chồng và bà mẹ chồng đang đứng đợi. Ông bố chồng hỏi, cô có mệt không? Xô Ra nói chưa từng làm ruộng, hôm nay cắt rơm, còn làm rách cả giày. Bà mẹ chồng nói, rách thì thôi, quen rồi sẽ ổn. Rồi chia tay, đòi tiền công hôm nay. Xô Ra đi làm thuê kiếm được tiền, nhưng tiền còn chưa kịp giữ ấm tay, đã bị bà mẹ chồng nhòm ngó đòi lấy. Ngay cả ông bố chồng cũng bắt giao nộp, nói để ông giữ giúp. Xô Ra không chịu đưa. Cô nói, mình làm cả buổi sáng, tay phồng rộp vì lao động, giày cũng bị rách nát. Cô muốn dùng tiền mua giày mới. Ông bố chồng thấy cô không chịu đưa tiền, liền bảo bà mẹ chồng đem song sinh tới, để ông trông bọn trẻ, rồi bảo bà mẹ chồng đi cướp tiền. Bà mẹ chồng giao song sinh cho ông, rồi quay lại ép Xô Ra. Xô Ra nói, đây là tiền cô vất vả kiếm được, không thể đưa cho bà. Bà mẹ chồng liền nói, cô ăn ở không trong nhà bấy lâu, không đóng tiền ăn à? Mặc bà nói thế nào? Xô Ra vẫn không đưa tiền. Bà mẹ chồng lại bảo ông bố chồng đặt song sinh xuống đất, không trông nữa, sang ép tiền. Bà mẹ chồng vì tiền, đến cháu của mình cũng bỏ mặc. Xô Ra không nỡ để con nằm đất, đành chấp nhận đưa tiền. Ông nói,
sẽ dùng tiền đó cải thiện cuộc sống trong nhà. Hai người phối hợp với nhau rất ăn ý. Soja làm việc cả buổi sáng, cứ tưởng có thể nghỉ ngơi một chút, không ngờ còn cả đống quần áo đang chờ giặt. Ba mẹ chồng kéo Soja tới giặt đồ. Soja nói hôm nay quá mệt. Ba mẹ chồng nói nếu không giặt, song sinh sẽ không có đồ để mặc. Soja lại mềm lòng vì con, đành đồng ý giặt quần áo. Cô đi lấy đồ chuẩn bị giặt. Ba mẹ chồng lại nói thêm quần áo bên cạnh cũng giặt luôn. Soja nhìn qua đống đồ, phát hiện là quần áo của bà. Cô nói sẽ không giặt cho bà. Ba mẹ chồng nói đã trông song sinh thì cô phải giặt quần áo. Nói xong, liền ra tay đánh Soja. Ba mẹ chồng ép cô giặt đồ, không giặt thì sẽ tiếp tục đánh. Soja không chịu nhún nhường, cô thẳng tay, ném quần áo xuống đất. Ba mẹ chồng bắt đầu giở trò. Bà dọa đuổi Soja đi, không cho gặp song sinh nữa. Soja nói, bà chỉ biết dùng con để uy hiếp. Song sinh là cháu ruột của bà, bảo bà đừng lấy con ra dọa nữa. Ba mẹ chồng liền tát Soja, bà lại dở thói ỉ ra. Nhưng Soja không phải vợ cả, cô ta còn độc miệng hơn nhiều. Soja cảnh cáo bà, nếu còn bắt giặt đồ, cô sẽ lấy kéo cắt nát quần áo, để bà không còn gì để mặc. Nói là làm, Soja từng làm như vậy rồi. Ba mẹ chồng nhớ lại, quần áo từng bị cô cắt nát, liền nổi giận. Bà cầm ống nước đánh Soja. Lúc này, ông bố chồng thấy căng thẳng, liền bế song sinh vào nhà. Ba mẹ chồng giữ chặt Soja, bắt đền số quần áo bị cắt trước đó. Soja nói quần áo bà bắt giặt hỏng thì không đền. Ba mẹ chồng nói, cô cố tình làm hỏng. Soja thừa nhận mình cố ý. Cô còn nói, nếu còn bắt giặt, cô sẽ làm hỏng tiếp. Chiêu này của Soja quá độc. Từ đó về sau, ba mẹ chồng không dám bắt cô giặt đồ nữa. Nếu vợ cả ngày xưa cũng nghĩ được như vậy, thì đã không bị bắt nạt suốt thời gian dài. Chuyện giặt đồ cuối cùng cũng tạm kết thúc. Soja cứng rắn hơn trước nhiều. Cô bước vào phòng khách, thấy túi xách bị ném xuống đất. Cô nhặt lên kiểm tra, phát hiện tiền lẻ đã biến mất, chắc chắn bị bà lấy. Soja tức giận ném túi xuống đất. Ngoài sân, ông bố chồng đang thì thầm với bà. Ông dặn bà phải đề phòng Soja, vì cô không dễ đối phó. Mưu kế của cô rất nhiều, đừng ép cô quá mức. Thảo nào dạo này bà ít đánh cô hơn, hóa ra là có kiêng dè. Soja nhìn đôi tay đầy vết thương, rồi bật khóc oán trách. Cô vừa bị thương, tiền công cũng bị cướp mất. Cô thề từ nay sẽ không bao giờ đi làm thuê nữa. Hôm nay Soja bị bắt nạt như vậy mà vẫn không hề nổi nóng. Không biết có phải là dấu hiệu trước cơn bão hay không. Theo sắp xếp của ông bố chồng, Soja đi trải thảm. Trải xong thảm, ông liền bảo cô trông song sinh. Soja vừa đưa tay ra bế, thì ông bố chồng lại nói thảm chưa ổn, bảo Soja quay lại trải lại. Ông bố chồng và bà mẹ chồng như thể không có tay, mọi việc đều sai khiến Soja làm. Cuối cùng thảm cũng trải xong, ông bố chồng lại sai Soja dọn sân. Soja mới đi được 2 bước thì bà mẹ chồng lại gọi cô quay lại bế con. Soja vừa quay đầu, ông bố chồng bảo cô đừng nghe bà mẹ chồng, bắt cô tiếp tục dọn sân. Soja bị làm cho rối tung đầu óc, cô than 2 câu rồi lại quay đi dọn sân. Còn chưa kịp bắt đầu, bà mẹ chồng lại lần nữa gọi cô đi bế con. Soja đưa tay định bế, bà mẹ chồng lại không cho bế nữa, bảo cô nghe lời ông bố chồng, tiếp tục dọn sân. Soja bất lực ra mặt, cô biết rõ là ông bố chồng và bà mẹ chồng cố ý hành cô như vậy. Cuối cùng Soja không nghe lời ai nữa. Cô đi tới chỗ thùng rác, lấy túi rác lồng vào, rồi xách thùng rác vào trong nhà. Vừa nãy bị sai khiến như vậy mà Soja vẫn không nổi giận, không rõ là vì lý do gì. Ông bố chồng thấy không ổn, ông nói với bà mẹ chồng, sau này đừng đối xử với Soja như vậy nữa. Nếu cô bỏ đi, thuê nhà ở riêng thì sẽ không còn ai chăm sóc họ. Bà mẹ chồng bảo ông cứ yên tâm. Bà nói hôm qua bà không chỉ lấy hết tiền công của cô mà còn lục cả túi xách. Trong túi cô cũng không còn đồng nào, nên cô sẽ không đi thuê nhà đâu. Quả đúng là gừng càng già càng cay. Bà mẹ chồng không cho Soja cầm tiền, chỉ sợ cô bỏ đi. Ông bố chồng bế song sinh một lúc đã mệt, ông gọi Soja mang thảm của song sinh ra, rồi lại bảo cô trải sẵn. Soja dọn lại mặt đất, rồi trải thêm 2 lớp thảm. Vừa xong việc thì bà mẹ chồng cũng than mệt,
Bà nói ngày nào cũng giúp trông song sinh, không có ngày nào được nghỉ. Bà cũng đặt song sinh xuống đất, bắt Xô ra trông. Ông bố chồng còn giục cô bế nhanh lên, nói tay ông đã mỏi lắm rồi. Xô ra đành bế song sinh. Ông bố chồng lại nói, song sinh đói rồi. Khi Xô ra cho con bú, ông vẫn đứng ngay trước mặt, không biết ý tứ tránh đi. Đến khi bú xong, ông vẫn đứng đó. Ông nói mình khát nước, bảo Xô ra đi rót nước. Ông bố chồng đúng là lão già dê. Bà mẹ chồng già rồi chắc cũng chẳng khác. Xô ra nói không rót nước cho ông, muốn uống thì tự vào nhà lấy. Nói xong, cô bế song sinh vào phòng, dỗ con ngủ. Để tránh con ngã, cô còn buộc dây cố định. Một lúc sau, song sinh ngủ say. Xô ra đắp khăn mỏng cho con, rồi ra ngoài, định dỗ đứa còn lại ngủ. Ông bố chồng lại ngăn cô, bảo không cần cô nữa, nói đã muộn rồi. Bắt Xô ra ngoài làm thuê tiếp. Ba mẹ chồng cũng nói đã đến giờ làm thuê. Hàng xóm vẫn đang gặt rơm, bắt cô tiếp tục đi giúp. Xô ra không đi thì bà mẹ chồng đuổi. Bà nói không làm thì không có tiền. Xô ra đáp tiền hôm qua đã bị cướp, hôm nay còn ngu nữa sao? Bà mẹ chồng nói không đi cũng phải đi, rồi bắt đầu ra tay đánh. Xô ra quay người né tránh. Bà mẹ chồng cầm gậy gỗ đánh tiếp, bắt cô ra ngoài kiếm tiền. Phải nói là bà mẹ chồng đánh không nương tay. Ông bố chồng sợ ép quá sẽ xảy ra chuyện, vội bảo bà mẹ chồng dừng lại. Xô ra cũng nổi giận, cô cảnh cáo nếu còn đánh sẽ dùng cách từng đối phó vợ cả. Bà mẹ chồng nói bà không sợ, vì chính bà dạy cô mấy chiêu đó. Nhưng bà quên mất một chuyện, Xô ra từng cho vợ cả uống thuốc. Nếu cô dám làm thật thì cho bà mẹ chồng uống thuốc cũng được. Đoạn này người kể rất thích. Có lẽ ông bố chồng cũng lo chuyện đó nên mới ra tay ngăn bà mẹ chồng. Nhưng bà mẹ chồng không coi ra gì. Bà tự cho mình lão luyện, không để lời Xô ra trong lòng, tiếp tục đuổi đánh cô, bắt cô ra ngoài kiếm tiền. Bà mẹ chồng đúng là loại tham tiền liều mạng. Sớm muộn gì bà cũng sẽ bị Xô ra xử lý, chỉ là vấn đề thời gian. Xô ra vẫn bị đuổi đánh, bắt cô ra ngoài kiếm tiền cho bà. Bà mẹ chồng là kiểu người sớm muộn cũng chết vì tiền. Bà mẹ chồng quyết tâm đuổi Xô ra đi, bắt cô ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Xô ra lấy cớ song sinh không ai trông, nhất quyết không chịu đi làm thuê. Bà mẹ chồng cầm tấm ván đuổi đánh cô. Bà ra tay rất nặng. Ông bố chồng sợ Xô ra bị thương, ông khuyên cô nghe lời mà đi kiếm tiền. Xô ra vẫn không nhượng bộ. Cô nói đói thì cùng đói, tại sao chỉ mình cô phải nuôi họ? Ông bố chồng nói cô còn trẻ có sức, phải ra ngoài kiếm tiền. Xô ra nói mình là con dâu, không phải con trai gánh tiền, bảo họ đi tìm con trai ruột. Bà mẹ chồng lại ra tay đánh. Bà quá hung dữ, bà không nghĩ sau này mình sẽ ra sao. Ông bố chồng đã nhìn thấu tất cả. Trước kia ngày nào cũng đánh Xô ra, giờ lại dừng tay, vì biết cô thủ rất dai, có chuyện gì cũng dám làm. Thêm nữa ông đã già, mỗi lần đánh cô ông cũng kiệt sức, nếu mệt quá sẽ không ai chăm. Ông khuyên bà mẹ chồng nên dừng, đừng ép mọi chuyện quá đáng. Bà mẹ chồng không nghe. Bà nói vợ cả từng bị trị ngoan, Xô ra cũng vậy. Ông bố chồng nhắc Xô ra là Xô ra, vợ cả là vợ cả. Bà nói ai không nghe thì đánh. Ông cảnh báo bà sẽ gặp báo ứng. Bà cười nói sẽ không có chuyện đó, không ai dám động vào bà. Xô ra lập tức phản kháng. May có ông bố chồng đứng cạnh, nếu không bà đã chịu thiệt. Xô ra là người nhớ thù, cô cầm gậy đánh trả ngay trước mặt ông bố chồng. Bà mẹ chồng cần cẩn thận, coi chừng có ngày bị cho uống thuốc để nếm mùi. Vợ cả đang dọn củi trong sân. Mùa mưa sắp tới, cô mang củi ra phơi, tránh ẩm mốc. Lúc này có người gõ cửa. Vợ cả ra xem, là người lạ. Họ hỏi đường và tìm nhà thuê, hỏi nhà có phòng trống không. Họ sẵn sàng trả tiền. Vợ cả nói mình cũng là người thuê, không dành chuyện trong làng, hỏi gì cũng không rõ. Thực ra cô nói đúng, cô suốt ngày ở nhà, hàng xóm còn không quen. Nhưng cô rất tốt bụng, mời người lạ vào nghỉ và uống trà. Nghỉ xong rồi tìm nhà tiếp. Người lạ từ chối. Họ xin thêm nước.
Vợ cả đồng ý và vào bếp, lấy đá bỏ vào bình, rửa ấm trà và rót nước, mang ra cho người lạ uống. Họ cảm ơn vợ cả, nói dù không tìm được nhà, nhưng đã gặp người tốt. Vợ cả bảo họ đừng khách sáo, rồi họ sẽ tìm được nhà. Người lạ hỏi nhà rộng vậy, có đông người không? Vợ cả nói chỉ có cô và 2 con. Họ đề nghị thuê chung, có thể hỗ trợ nhau. Vợ cả từ chối, nói chồng cũ hay gây chuyện, sợ ảnh hưởng họ. Họ bảo cô suy nghĩ lại, sẵn sàng trả nửa tiền thuê. Vợ cả nói nhà đúng là rộng, cô cũng muốn cho thuê, nhưng phải hỏi chủ nhà trước.